Rồi, hôm nay anh được nghỉ ấy. Em có đi chặt chuối không? Anh đi chặt cùng nhé. Hôm trước ở nhà bên chỗ cái đường anh đi làm ấy, có bãi chuối đẹp lắm. Chuối giờ chắc già người ta gọi đấy. Thì mình sang đấy chặt nhé. Em cầm dao mới ấy chứ. Thế anh chở em đi nhé. Thì tôi cửa anh Thép đấy, con mẹ đang nghỉ ở trong nhà. Anh lấy mũ đi nhé. Thôi mình đi đi. Mẹ vẫn đang nghỉ trong nhà thì cứ để tí nữa mẹ dậy ở trong nhà. Chuối đây nhiều nhỉ. Vào trong bãi này có mấy vùng chuối chín là mình chặt luôn nhé. Đấy, đây có buồng chuối chín kìa. Chuối chín. Mới chuối chín hết rồi này, mà chim nó ăn này, cái này chắc chỉ để ăn thôi. Mùa này chuối không được to nhưng mà quả nó đều quả hết rồi, chín này, già. Mới chuối chín cây này ăn ngọt lắm. Này, quả bé nhưng mẩy quả lắm rồi. Rồi, này, chuối quả vẫn đều quả nhỉ. Chuối trên cây ngọt nhỉ. Mình xem mấy buồng mình chặt nhé. Ngọt thế. Đây có buồng chuối chín rồi. Đây. Cây rồi này. Bà ơi, buồng này già rồi, nó đang chín rồi đấy. Mình chặt buồng này nhé. Bà ơi, em ra đây ấy đẩy để anh giữ cho. Em có giữ được không? Đổ hết đấy. Ôi, cái này sao đây? Cái này đang chín rồi em ạ. Được rồi, anh giữ được rồi. Được rồi em ạ. Em cầm dao đi, anh chặt thôi. Đang chín cây rồi. Ý.
Rồi, đang chín cây rồi này. Đây, anh hôm qua bác dặn ấy, bảo vợ chồng mình cứ chặt chuối đây, để chặt cái nào chặn gọt các bác. Mình chặt cứ gọn vào, còn bác bảo chặn ngắt xuống. Để anh chặt hết lá, chặt gọn cho bác nhé. Để chặn. Để chặt đây nhé. Đang ở đây cho bác. Đây là 9 cây hết rồi. Để anh cắt từng nải nhé. Cắt từng nải để nó dễ được. Phải cắt từ từ nó vào quả nhé. Vào tay, em vào tay nhé. Đấy. Còn mấy rồi này, đây này, chín rồi này. Em giữ nhé. Nhé, xoay bên này. Đỡ nhé. Đấy. Em ấy để anh giữ tặng không? Buồng đấy đẹp nhỉ bạn nhỉ. Mình tìm xem con buồng nào nữa không. Đây. Vào trong này có mấy buồng to to. Đây, mình xếp vào gùi. Sang bên dãy bên kia có một buồng chín nữa. Để xếp vào đây.
Em cầm đồ đi để anh bê gùi cho anh. Đây còn cái dao nữa. Đi sang dãy bên. Trước bác chỉ anh có mấy buồng ở đâu đây, nó cũng gần chín rồi đấy. Hôm nay cũng phải 1-2 quả chín rồi. Đây rồi bà ơi, đây rồi. Bà ơi, đây có buồng chuối to lắm, chín này. Đấy, đây. Buồng chuối này to đấy, thì mình chặt hết buồng này là đủ ấy, đủ gùi đấy. Không mình về còn mấy buồng kia để chuyến sau mình chặt nhé. Buồng này to, thôi em ngồi nghỉ đi để anh chặt cho nhé. Em ngồi nghỉ đi. Cây to này chắc anh phải chặt lâu hơn cây kia đấy. Em ơi, cây này to mà không có độ thoáng để chặt, cây này khó chặt đấy em ạ. Em đứng dịch ra nhé, không nó đổ vào đấy. Bà ơi, em trèo lên đấy làm gì? Đấy, cây chưa đổ được đâu. Tường đấy là bác xếp gạch vào đấy, bác không phải bác xây đâu. Nhớ nó đổ ra là nguy hiểm đấy. Em đi xuống đi. Ôi, ơi, em xuống đi nguy hiểm lắm. Tường gạch đấy dễ đổ lắm đấy. Để đấy anh chặt gật đổ thì anh cho anh đỡ nhé. Ơi. Chết rồi. Ôi, em làm sao đấy? Em làm sao không? Vậy à, em ơi, anh đã bảo em rồi, chứ ra để anh ấy cho. Vợ ơi, chịu thổi, anh hại mẹ con em rồi. Vợ ơi, anh đưa em đi bệnh viện này. Bác ơi, cứu vợ cháu. Bác ơi, có ai không? Cứu vợ cháu ơi. Em ơi, em tỉnh dậy đi. Anh hại mẹ con em rồi. Nhưng mà một ít là coi như trước nhà tôi có là coi như hầu hết là có là coi như năm bây giờ là coi như là năm tôi đi học là coi như là năm lớp 6 rồi. Nó đọc cái loa bé lắm, ngồi ngoài không nghe được, không nghe được. Rồi mình thấy mấy bà chung rồi đó vẫn lấy ở trên ai xuống này. Xuống rồi. Đúng rồi. Phải vào rồi. Mà là phải chờ. Ngoài đâu, một tí nữa ngoài. Nó còn phát, nó còn xem.
Nghề ấy thôi. Nghề đi đến trước thôi. Chưa là thế nào cũng Anh không chịu tiểu đường thì anh mang bên đấy. Này thằng tiêm sai thế này là sao lại dạy thế này, hai quả hai to này đang lớn như thế này rồi lại bị hỏng đi, hai cái cuốn này là nó bị xong ở đâu đây này là phí không, phí rồi. Này nó sai thế này là nó to quá, thân quả to những gần giò. Ôi trời ơi, quả già ngay rồi mà lại vẫn cái này thì gãy phí của nhận thế ít không, ít quả to già đây tiếc quá nhỉ, may nó già rồi đây phí quả thế này dòng gieo năm đi mới là quả hồng xiêm này nó có cành tay nhất thì lại gãy lại hỏng đây. Biết cái cây hồng xiêm, cái hồng xiêm ít quá rồi, anh đổ ít quả rau, đổ mấy cái quả này. Alo. Alo mẹ. Mẹ ơi. Hả? Hôm nay vợ chồng con đi đang làm bên thu hoạch chuối. Bà con không may bị ngã, giờ đang cấp cứu ở bệnh viện rồi. Làm thế nào mà lúc nào thế nào mà tai nạn đấy? Làm ăn thế nào ấy? Mẹ ở trong nhà cho gà khỏe ăn mới tưới rau cho con nhé. Bà con phải nằm viện mất mấy ngày mẹ. Thế chăm sóc cho vợ tốt nhé. Con đang ở phòng cấp cứu rồi. Cứ ở nhà cho gà ăn cho con. Để chăm sóc cho vợ tốt đi nhá, xong rồi có gì thì điện ngay cho mẹ nhá, còn ở nhà mẹ lo. Vâng, con đang đợi cái thông tin từ bác sĩ nhỉ. Không biết là con làm sao, biết ăn thế nào mà lại ăn có màu bây giờ lại tai nạn thì không biết là có nặng không này. Con làm sao tàu bom cho nó nhẹ nhàng qua loa liên tục theo như năm này vợ chồng với có con với con giờ với con trai đã như năm mong mỏi mãi như ấy là giờ lại như thế này thôi. Giờ nhà Phật phù hộ động trì cho qua loa qua hẳn hoi là chỉ như gia đình gắn kết thì không có con thì chán lắm. Nó vợ chồng cái thằng Thảo là rất vất vả để đàn con trai đầu dài cắn phật cho nó qua lại khỏi đi làm người ta khói thì nó sẽ rồi. Bác sĩ gọi mình vào phòng riêng để gặp, không biết có chuyện gì. Còn mong sao vợ không bị sao. Đấy, mời vào. Vâng, em chào bác sĩ ạ. Đây,
Anh có phải là người nhà bệnh nhân Hồng nhỉ? Vâng, em là chồng của bệnh nhân Hồng. Thế anh mời anh tôi có bác sĩ ơi. Vợ em có viên gì không ạ? ở đây có luôn. Nằm rất lo lắng cho vợ em. Được rồi, bác sĩ tôi biết có rồi. chuyện gì bác sĩ cứ nói cho em biết. Ở đây có luôn. Bác sĩ Tôi muốn trao đổi với cậu cái vấn đề của vợ cậu. Cái tình hình vợ cậu thì chúng tôi đã qua cấp cứu và chúng tôi đã xét nghiệm rồi thì siêu âm, chụp chiếu các loại rồi. Thì tình hình căng thẳng. có thế Vợ cậu thì hiện tại đang bị sảy thai. Đấy. bác sĩ ơi, thế vợ con em có vấn đề, có vợ em có làm sao không chị? Bác sĩ Vợ hiện tại đã qua cơn nguy kịch rồi, nhưng mà xin lỗi cậu, vợ cậu sảy thai. vợ em biết chuyện này chưa bác sĩ? Vợ chưa biết, chờ tí cô tỉnh táo không ra xong rồi cậu nói chuyện với vợ nhé. Rồi cứ bình tĩnh cậu. Bác sĩ ơi, vợ chồng em mãi mới có con được, bây giờ lại xảy ra cú sốc như này, không biết cô ấy có chịu được không bác sĩ? Tôi bình tĩnh. Bây giờ tình trạng của vợ cậu thì đã có cơn nguy kịch rồi, thì mẹ thì giữ được, không sao cả. Thôi thì đứa con thì bọn tôi rất là cố gắng nhưng mà không giữ được. Thôi thì bác sĩ cũng đã cố gắng, gia đình thông cảm. Vợ ơi, nhé, lỗi tại em bác sĩ ạ. thôi bình tĩnh. Bà ơi, xin lỗi em, anh đã hại em rồi. Anh yên tâm, cứ bình tĩnh nhé. Chúng tôi còn có một việc nữa quan trọng muốn nói chuyện với anh. Cho qua kiểm tra và siêu âm chỗ tử cung của chị nhà anh ấy. Thì hiện tại bây giờ tử cung bị tổn thương rất nặng. Là từ nay về sau là cô ấy không thể có thai nữa. Chúng tôi rất là xin lỗi nhé. Không thể nào được bác sĩ ơi. Bác sĩ kiểm tra lại giúp gia đình, giúp tôi, để chúng tôi không thể để vợ tôi không có đứa con là nữa được. Bác sĩ ấy cố gắng kiểm tra giúp chúng tôi rất là tiếc. Chúng tôi kiểm tra rất là kỹ rồi, nhưng do tổn thương rất là nặng nên là cô không thể mang thai được nữa. Bác sĩ ấy giúp em. Cậu hãy bình tĩnh và để trấn an tinh thần của mình và về hỗ trợ giúp đỡ vợ. Ngày mai sau khi cô ấy về thì cô ấy có thể vực lại tinh thần nhé. Cái này bọn tôi cũng đã kiểm tra kỹ rồi. Tôi rất xin lỗi gia đình nhé. Cậu bình tĩnh nhé cậu nhé. Bác sĩ ơi, là do tôi hết tất cả. Tôi đã không để ý để cô ấy làm việc và tôi đã không để ý là cô xảy ra cái chuyện như thế này. Thôi cậu, đây là tai nạn thôi, không ai mong muốn gì cả. Thôi bây giờ cậu phải là người mạnh mẽ nhất ấy, để là chỗ dựa tinh thần cho vợ mình nhé. Nhé. Chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức rồi cậu. Chúng tôi cũng rất là tiếc. Thôi mình bây giờ mình là chỗ dựa vững chắc nhất ở trong gia đình. Cậu là phải người mạnh mẽ nhé. Cô ấy đã hy vọng rất nhiều về đứa con này để gia đình chúng tôi được hạnh phúc, mà giờ lại xảy ra chuyện như thế này. Chúng tôi cũng rất là cố gắng. Thôi thì cậu đi dậy xong rồi về xem vợ tỉnh táo rồi thì đưa cô về phòng điều trị nhé. Bác sĩ ơi, đừng cho cô ấy biết nhé. Được rồi. Để rồi sau này chúng em lấy sau. Được rồi. Tôi đã giữ kín người này cho cậu nhé. Bác sĩ nhớ đừng cho vợ em biết chuyện này nhé. Bác sĩ, thôi em cảm ơn bác sĩ. Rồi, chúng tôi rất là cố gắng thôi. Em mong cậu và gia đình thông cảm. Y học của tôi đã làm đủ mọi cách rồi, nhưng mà không thể làm thế nào được. Rồi cậu là chỗ dựa mạnh mẽ nhất cho vợ nhé.
Thôi về cố gắng chăm sóc cô, dẫn tinh thần cô. Chào bác sĩ. Rồi, về đến nhà rồi nhé. Em cảm ơn bác Tài nhé. Mẹ ơi. Ơi. Ở bệnh viện ra này hả? Con ở viện ra này. Mẹ ơi. Mẹ làm gì ở ngoài đấy? Mẹ đang ấy, đang chơi gà cho gì ăn lấy rau đấy, mẹ thấy con này mẹ vào. Thế nào ở viện sức khỏe thế nào rồi, ổn đấy chứ, khỏe đấy chứ. Mẹ, bác sĩ dặn giờ chỉ cần nghỉ ngơi nữa thôi mẹ. À thế. Đây là ăn chồng nghỉ. Con đưa vào phòng nghỉ ngơi đi. Vâng. Ăn thì em ạ. Rồi, em nằm nghỉ đấy. Nằm nghỉ ngơi đi, cho khỏe. Thôi, em cứ nằm nghỉ ngơi đi. Rồi mọi chuyện này là vợ chồng cố gắng nhé. Thôi, đấy, em nằm nghỉ ngơi đi. Sức khỏe của em quan trọng, vợ chồng mình tính sau nhé. Vậy, thôi em nằm nghỉ ngơi. Chuyện đã qua rồi thì em nghỉ ngơi. Vợ chồng mình cùng cố gắng giữ sức khỏe. Sau này chúng mình sẽ làm lại nhé. Thôi em đừng buồn nữa. Nghỉ ngơi, sức khỏe quan trọng. Anh luôn bên em, vợ chồng mình sẽ cố gắng nhé. Em nằm nghỉ ngơi nhé. Trời cũng sắp tối rồi, để anh xuống nấu gì cho em ăn nhé. Mẹ. Đây ngồi uống nước. Ngồi đây uống nước. Họ con nói viện này gọi này vẫn thiếu thì mẹ không muốn nào làm tiền đó. Mẹ không muốn nào đấy. Thế là con là con ở trên viện thì ăn uống thì nó cũng thất làm đây. Con xem đi nấu nướng cái gì ăn thì nó lại sức. Vâng, để con đi nấu cho vợ con bát cháo. Mẹ ơi,
Mấy hôm bảo cháu con trên viện này mẹ vẫn tưới rau cho gà ăn hộ con à? Mẹ vẫn cho ăn 4 ngày đủ ăn tưới tắm nặng mà bé lại cô mẹ ăn khi nọ mẹ vẫn nhốt ở chỗ từ ra ấy, đi ra mà bắt được thịt nấu cháo cho họ con ăn. Vâng. Bà mới cho hả mẹ? Bà mới cho anh mà từ mẹ không làm được cho nên là không biết nấu cái này không thịt nó để đấy. Vâng, thế để con ra con bắt con nấu cháo cho bà con nhé. Đi ra bắt được thịt chăn ra nấu cháo cho họ ăn. Mẹ bảo giờ bắt con chim để nấu cháo tẩm bổ cho vợ. Ngày hôm trên viện chả thấy ăn uống gì. Mẹ ơi, mẹ bảo rốt chim ở chỗ nào đấy? Mẹ rốt ở chỗ từ gà nha, chỗ nhây trong gà. Vâng, thế để con bắt con thịt nấu cháo cho vợ con. Đi ra thịt cho vợ nấu cháo cho vợ nó ăn. Là rửa hết rồi, rửa hết rồi. Chim rửa hết rồi. Bà bé cho con chim ngon thế, béo này. Bà người hàng xóm tốt bụng nhất. Bà đối xử với gia đình mình rất là chu đáo. Có cái gì bạn đem cho thế này. Đây. Chim ấy này giờ gỡ ra để xay nhỏ ra cho vợ dễ ăn. Cổ đang yếu, ăn uống nuốt khó. Chim rửa ngon đấy. Mang ra để xay nhỏ vợ dễ ăn.
con nấu xong rồi con nấu cháo xong rồi chứ. Vâng, con nấu cháo thôi. Mang vào cho mọi người ăn cho nó khỏe lại, cho nó lại sức. Vâng. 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 Anh dạy ăn cháo, anh nấu chín không? Em cố gắng dạy ăn, anh nấu cháo, cơm anh nấu, em cố gắng dạy ăn, có sức khỏe thì vợ chồng mình mới tính tiếp được. Ngồi dạy ăn. Em chịu khó ăn mà. Mấy hôm ở trên viện em chẳng chịu ăn thì anh lo lắm. Cố gắng ăn, sức khỏe quan trọng, mình sau này vợ chồng mình lại làm lại từ đầu. Ăn đi. Để xảy ra chuyện như này anh cũng rất là buồn. Phần lớn anh không bảo vệ được mẹ con em. Em phải mạnh mẽ lên để anh đỡ phải suy nghĩ em. Rồi vợ chồng mình cùng nhau cố gắng. Cố gắng ăn đi em. Ăn để mình có sức khỏe. Đừng buồn đấy em nhé. Cố gắng ăn, thành công anh nấu. Con này, có mà ăn là chồng con ăn phục vụ đến nơi đến chốn thì đã mất công nấu bung cá một con chim ra, con ăn cho nó khỏe, ăn cho nó lại chất, không mà không được đâu. Cố gắng ăn đi, mẹ động viên em cố gắng ăn nhé. Anh phải ăn khỏe nào nữa. Thôi con ạ, con cứ ăn đi, ấy lại đủ, ăn đi, con ăn đi, chẳng may nó thế thì làm nào thôi thì ăn đi cho nó khỏe, mẹ khỏe, con khỏe. Ấy chứ không thì không chịu ăn thì làm sao mà khỏe được. Chẳng may nó thế làm nào được, ai muốn thế không? Khỏe khoắn thì gia đình mới lại vui vẻ mới ấy được chứ. Thôi con ạ, nó không ăn thì con ấy. Nó hôm nay cho nó ăn thêm. Thôi để anh ra anh lấy không nước cho em xuống miệng nhé. Anh cháo tí nữa anh hấp lại em lại ăn nhé. Đi đây, anh ra cho vợ con nghỉ ngơi nhé. Đi ra để cho nghỉ ngơi đi ăn, yên tĩnh. Mẹ uống nước. Rồi đây uống nước đây mẹ có chuyện muốn hỏi con thế này. Thế Hồng đi viện là sao cứ buồn mãi ấy, có chuyện gì vợ chồng cứ nói với mẹ cho mẹ biết chứ, cứ thấy nó buồn đầu dữ. Có chuyện gì con cứ nói với mẹ thấy nó đi viện mấy hôm về nó cứ xanh xao gồng gọn nữa. Nó nghe nó buồn lắm mà nó cứ xanh xao. Có chuyện gì hai vợ chồng mình nói chuyện với mẹ cho mẹ biết chứ. Đừng có giấu mẹ làm gì cả. Có cái chuyện gì đừng có giấu mẹ để thảo để cho mẹ biết chứ. Mẹ, con không giấu mẹ nữa. Hôm vợ chồng con đi chặt chuối, may tai nạn nó xảy ra, cái chuối đập vào vợ con ngất, con đưa đi cấp cứu, bác sĩ bảo là vợ con đã sảy thai rồi mẹ. Thế sao lại thế hả con? Sao lại như thế? Mong mỏi của mẹ mong muốn bao nhiêu năm bảo là có đứa cháu để hạn mế mà
mà mấy là nhà lại xảy ra chuyện như thế, sao lại thế, không cẩn thận. Thế nào con biết chưa? Con Vợ con biết rồi mẹ, nhưng mà con xin mẹ đừng nhắc cái chuyện này trước mặt vợ con ấy. Cô ấy vẫn còn đang yếu và rất buồn, đừng để vợ con phải suy nghĩ nữa, đấy nhé. Thế tương lai thế nào con? Có thể Mẹ, bác sĩ bảo con vẫn có khả năng mang thai, vẫn có thể sinh con lần nữa, thì mẹ đừng nói ra nói vào để tạo áp lực cho vợ con, để vợ nhé, phải nhé. thế là con đã bảo thế là mẹ không có nói ra nói nào gì, mẹ biết thế là mẹ không nói gì. Cái việc tai nạn không ai mong muốn, chẳng may nó bị sự cố như thế làm nào. Đấy, con chăm sóc cho mẹ con chú nó cẩn thận người ngay nhá, khỏe lên nó sinh nó còn sinh cháu cho mẹ ăn đấy. Vâng, mẹ, chúng con sẽ cố gắng để cho vợ con được khỏe mạnh, để chúng con sẽ làm lại từ đầu. Rồi mẹ ngồi uống nước, con ra con cho gà ăn này, con chăm sóc vườn tưới rau đấy. Nhà làm như thế này, nhưng mà Một tuần vợ đi viện này, ở nhà không có người chăm sóc, rau vườn cũng kém hẳn đi, rau không tươi tốt như 10 lần vợ chăm sóc. Cũng mong sao vợ khỏe khoắn, tinh thần vui trở lại, hai vợ chồng vượt qua giai đoạn khó khăn này, còn tính chuyện tương lai còn rất là dài sau này nữa. Còn mong sao gia đình mình sẽ được êm ấm hạnh phúc, vượt qua nhiều khó khăn quá. Tưới rau xong rồi vào cho gà ăn này.
chằm nhanh lớn thế, mỗi ngày một khác. Lông mượt. Ăn đi. Ra thể hôm đấy mình không bảo vợ đi chặt chuối, mua chuối thì không xảy ra cái chuyện như thế đáng tiếc xảy ra như vậy. Thì đợt này đưa vợ về bên này bà ngoại nghỉ ngơi tĩnh dưỡng một thời gian.